Hành động xã hội được định hướng như thế nào? Phân loại hành động xã hội của Weber. Weber cho rằng việc phân loại hành động của con người có ý nghĩa rất quan trọng đối với xã hội học vì mặc dù nghiên cứu hành động người, khoa học xã hội học chủ yếu quan tâm đến hành động xã hội. Ông phân biệt 4 loại hành động xã hội sau. Hành động duy lý, công cụ, là hành động được thực hiện với sự cân nhắc, tính toán, lựa chọn công cụ, phương tiện, mục đích sao cho có hiệu quả cao nhất. Ví dụ rõ nhất là hành động kinh tế, luôn phải tính toán, lựa chọn phương pháp để đạt được năng suất, chất lượng, hiệu quả cao nhất có thể. Hành động duy lý, giá trị, là hành động được thực hiện vì bản thân hành động, mục đích tự thân. Thực chất loại hành động này có thể nhằm vào những mục đích phi lý nhưng lại được thực hiện bằng những công cụ, phương tiện duy lý. Ví dụ, một số hành vi tín ngưỡng hay hành động của những người theo chủ nghĩa xê dịch luôn luôn di chuyển, kẻ đi để mà đi. Hành động cảm tính, xúc cảm là hành động do các trạng thái xúc cảm hoặc tình cảm bộc phát gây ra một không có sự cân nhắc, xem xét, phân tích mối quan hệ giữa công cụ, phương tiện và mục đích hành động. Ví dụ, hành động của đám đông quá khích. Hành động theo truyền thống là loại hành động tuân thủ những thói quen, nghi lễ, phong tục tập quán được truyền lại từ đời này qua đời khác. Ví dụ, hành động theo đi các cụ dạy, cổ nhân nói, hành động vì mọi người đều làm như thế cả. Xã hội học nghiên cứu hành động xã hội thực chất là tập trung vào nghiên cứu loại hành động duy lý, công cụ. Weber lập luận rằng, đặc trưng quan trọng nhất của xã hội hiện đại là hành động xã hội của con người ngày càng trở nên duy lý, hợp lý với tính toán chi lợi ích, tỉ mỉ, chính xác về mối quan hệ giữa công cụ, phương tiện và mục đích, kết quả.